Vậy mình vớt cái gì ra trước anh? Cái là nạm. Dạ. Mình bỏ vào đáy thì nó có tác dụng gì anh? Là nó làm cho thịt mình nó không bị đen với lại. Dạ. Đuôi bò. Xin chào buổi chiều mọi người nha. Bây giờ là khoảng tầm 4 giờ chiều ở Sài Gòn. Hiện tại thì mình đang có mặt ở quận Tân Bình mọi người. Thì dạo gần đây thì mình nhận được nhiều lời gợi ý của anh chị các bạn là quay lẩu bò. Quán lẩu bò ngày hôm nay mình chia sẻ đó là đây, lẩu bò 68 mà mang về nha. Quán này mới bán luôn. Tại vì có nhiều anh chị các bạn mình nói rằng sao mình quay từ những quán mà mấy chục năm, 20-30 năm không à. Thì lần đầu tiên cơ mình quay quán lẩu bò và có món ăn đó là mới bán một ngày mọi người, thì thử coi như thế nào. Đặc biệt là con đường Đồng Đen này thì mình thường xuyên đi và có gì thay đổi là mình biết ngay. Địa chỉ là 177 Đồng Đen, quận Tân Bình nha. Ở phía trước của mình là cái xe nè, xe bò. Mình sẽ quay về nguyên liệu sơ chế ban đầu chị các bạn mình xem coi nó có thích hợp với khẩu vị, vì mình thấy có ok không, để khi quyết định mình tới mình tự tức mình ăn thử coi. Đây cũng lần đầu tiên mình ăn thử luôn. Rồi. Rồi bây giờ là vào buổi trưa mọi người, mình có mặt ở tại quán để chia sẻ cho anh chị các bạn về một số quá trình để chủ quán họ làm ra một cái lẩu bò coi như thế nào. Trước mắt mọi người, trời mình thấy hai cái nồi lẩu á, nước lèo to ghê, rồi mình hỏi ảnh như thế nào. Đây. Một cái này là mình em thấy nó nóng á, là mình đã luộc qua một lần rồi ha anh? Không, mình phải trộn cho nó, thứ nhất là nó bớt dơ, với lại cái thứ hai là nó bớt hôi. Xong rồi mình mới bỏ vào nước lèo. Đúng rồi. Dạ. Cái đó là tim đúng không anh? Đúng rồi, tim. Còn cái nãy là đuôi. Dạ. Cái này là nạm rồi đúng không? Đây là nạm gỗ. Dạ. Sáng mai là mình trộn sớm đúng không anh? Đúng rồi, mình phải sơ chế chứ, tại vì cái này luộc ít nhất cũng phải được 30 đến 45 phút nó mới chín. Thơm quá à, nghe cái mùi mọi người thấy khói nó bốc lên rất là thơm. Xương là mình sẽ bỏ qua cái nồi bên đây. Cái này là dựng. Dạ. Mình vừa luộc ở đây chín mà mình vừa muốn lấy đồ ngọt từ cái xương trong dựng này nè. Dạ. Nồi nước lèo mình nó sẽ ngon hơn. Dạ. Nó thơm hơn và nó béo hơn. Dạ. Cái nồi này mấy trăm lít anh? Cái nồi này 160 lít. Dạ. Nhưng mà mình đổ tầm cỡ khoảng 120 lít nước rồi. Dạ. Và mình có bỏ trong đây là 10 kg xương ống. Dạ. Cái này là 15 kg dựng vào nãy là 5 kg xương. Dạ. Đây mình 8 kg. Dạ. Nó tràn lên nè mọi người. Phèo đây. Cái đuôi thì cỡ tầm khoảng 2 tiếng. Dạ. Còn mấy cái heo thì khoảng 30 phút đến 45 phút là cục thịt nếu nó bự thì khoảng tầm 1 tiếng đồng hồ. Dạ. Còn mình có thể rước cho vào cái chảo để trụng qua xong rồi mới cho vào nước lèo. Cái này là cái gì anh? Cái đó là gân. Gân. Dạ. Em thấy nó săn lại nè. Mình vớt ra xong mình rửa lại. Mình vớt ra mình rửa lại. Dạ. Mình thấy luộc cái chảo nhỏ đó, rửa xong mình sẽ bỏ vào cái nồi nước lèo này, biếm bò. Đó, sẽ qua đây rửa mọi người. Đây là mình làm nguyên liệu gì anh? Mình tạo hương cho cái nồi lẩu mà nó thơm. Dạ. Tất cả thì mình đều phải nướng lên. Mình nướng xong mình mới cho vào cái nồi ha. Nướng xong rửa sạch sẽ. Dạ. Đó là mình tất cả mình cho vào một cái cuốn. Cho có một cái túi nguyên liệu ở trong cái nồi lẩu. Nó bay lên. Ở trên mâm này em thấy có củ gừng nữa nè. Đúng rồi, có một cái gừng rồi, cái riềng.
để nguyên vỏ, Dạ. đốt cháy cái vỏ nó mới thơm. Dạ. Nhưng khi lát nữa mình rửa thì cái vỏ nó sẽ sạch hết rồi, nó không còn cái gì nữa. Mình phải sắc nó ra một nửa. Không, mình để mình cắt rau nữa cho nó lúc ngoài cái nó chín rồi, có lại nó nhanh chín hơn. Dạ. Dạ. Mình đây có ở đây củ hành tây, củ gừng và củ hành tím mà mình sẽ bò thường nó hôi á, mình làm mình khử mùi cho nó tốt. Dạ. Mình rửa sạch sẽ. Dạ. Giờ phải bắt đầu đi rửa ha. Giờ mình vớt cái gì ra trước anh? Cái là nạm. Dạ. Cho nên vớt bỏ vào đá mà. Mình bỏ vào đá thì nó có tác dụng gì anh? Là nó làm cho thịt mình nó không bị đen với lại Dạ. thịt đó, cái này Dạ. còn là sóc nhiệt đó. Dạ. Thì cái này, nhưng mà cái này có cái nối điện thoại rồi luôn chứ. Mình bỏ vào đá trong thời gian bao lâu rồi tính hả anh? Thì bỏ thôi, bỏ vô cỡ khoảng 2-3 phút gì đó mình vớt ra mình Dạ. dùng. Rất là chủ yếu là để mình không bị đen bò thôi, Dạ. cái bò nó giòn hơn. Giờ sao ta? 1 giờ là được. 1 giờ là tính là bây giờ là bữa tao lúc đó. Lúc đó. Nổ cái kia động. Ủa này còn Cái này gọi là thăng long, Dạ. hay gọi là bao tử bò. Cái này thì ăn thì thôi rồi. Dạ. Nếu mà mấy anh nào mà muốn nhậu này là xách ra trộn là rồi. Ok, cái này là gọi là tổ ong. Được rồi. Mình thấy một cái chảo lá sách á, anh luộc riêng như thế này. Đó, nó rất là hôi. Mình phải luộc riêng mọi người. Cái đuôi này nó lâu chín nhất á anh. Dạ. Còn đuôi kìa. Dạ. Mình đang đợi đuôi chín không? Ồ, cái đuôi nó bự ghê. Ăn cái lẩu bò là mình thích nhất ăn đuôi của mình. Còn anh được yêu thích ăn bò tử ha? Cái gì mình cũng thích. Dạ. Để đang làm. Thì là bắt đầu treo lưỡi trước mọi người. À. Sẽ quay cái chảo rất là thơm cho người xem. Ăn nó thơm lên. Tại mình vô cái túi đựng vô một dơ đựng á. Mình bỏ vô vào trong nước thôi, nước lẩu cũng không. Ở ngoài thị trường nó không bán sẵn cho mình ha? Có chứ, có thì nó có nhưng mà mình chỉ mua về mình làm vậy thôi. À dạ. Cho vào cái túi này. Cái mình lùm rơm á mình đi thôi để cắt ra làm thợ ăn để nó Rồi.
Đây là còn lá mía ha. Lá mía, dạ. Đây ha. Dạ phèo. Rồi. Wow. Đuôi bò. Rồi, ok. Dạ. Ô, cảm ơn anh. Mình thấy trong nồi còn nhiều lắm mọi người, mình vớt ra chứ. Bây giờ nó nghe nè, em rửa cái hũ đi, 2 cái hũ tư mình trao á, xong rửa. Còn vẫn còn nguyên liệu trong 2 cái nồi này rất là nhiều luôn. Thì về cơ bản là trong buổi sáng ngày hôm nay thì mình cũng chia sẻ cho anh chị các bạn về quá trình sơ chế cái lẩu bò. Anh chị các bạn mình tham khảo nha. Để chiều nay mình quay lại. Ở đây á, là lẩu bò chỉ có mang về thôi mọi người. Lẩu đuôi bò, thập cẩm, biếm bò nè. Đó. Thì sau khi anh chị các bạn mình đã xem được khâu chế biến thì bây giờ là mình sẽ vào mình xem coi anh bán một cái lẩu của như thế nào, chất lượng là sao. Thập cẩm là 150, xí quách 100, đuôi là 180. Có số điện thoại luôn. Đuôi này, Dạ. này nạm nè, Dạ. này thăng long nè, này lá mía nè, Dạ. này là tim nè. Tim là mình treo lên hết luôn anh. Tim treo lên hết luôn. Cái này là lưỡi nè, cái này là lá sách đen nè, Dạ. cái này là không tẩy nè. Dạ. Đấy, mình xài lá sách đen luôn. Dạ. Cái này là dựng bò nè. Dựng bò rồi này. Dạ. Dựng bò, đuôi bò. Đuôi là mình những nguyên liệu để mình sắc trước nè. Mình Dạ. chặt cái là chặt sẵn rồi. Gân này, Dạ. này là nạm nè, nạm sắt này. Cái này là biến bò với lại trứng bò này. Ngoài dài. Đó. Sách đen. Nha. Lá sách đen. Này bò viên. Này khăn lông tổ ong. Dạ. Cắt chung luôn. Này lá mía. Này là xương. Xương bò. Dạ. Này là lưỡi. Dạ. Này tim. Cái này phèo. Dạ. Còn riêng cái rau củ quả của anh là có 3 loại. Dạ. Là khoai môn, đu đủ. Cái là củ mì. Lẩu bò em thấy có củ mì nữa. Hay mà nó Dạ. hơi lạ xíu. Thêm đậu phộng nữa. Dạ. Ủa anh em thấy một cái lẩu ở đây mình bán giá sao anh? Cái lẩu của anh là lẩu thập cẩm là giá 150. Thập cẩm là có đầy đủ Tất hết. cả đầy đủ luôn. Có xương có đuôi gì không? Có luôn, mấy cái luôn, có biếm luôn. Có biếm luôn. Dạ. Đầy đủ. Đầy đủ hết. Rồi. Chỉ có 150 hết. Dạ, 150 một cái mà ở đây là mình bán đem về thôi. Đúng rồi. Dạ. Bán về thôi. Anh bán từ 2 giờ chiều. 2 giờ chiều mình tính hết. Rồi. Sắc lá miếng. Dạ. Ở đây em thấy mình có cái cân á, là mình bán là mình cân lên ha. Đúng rồi, mình cân định lượng này em. Dạ. Cho nó chính xác á. Dạ. Lần nào cũng nấy chính xác nhau. Dạ. Anh bán bình dân ha. Dạ, nhưng 150 là trọng lượng là bao nhiêu anh? Có 150 rồi. Dạ. Khoảng 8 lạng á. 8 lạng gần ký. Dạ. 8 lạng chưa kể có rau củ. Hàng bán cho khách luôn. Đây mình làm cái lẩu bao nhiêu hả chị? 150. Dạ. Đây. Chị đang làm một cái lẩu. 150 là đầy đủ. Dạ. Trăm rưỡi là đầy đủ hết luôn ở trên cái xe này luôn. Dạ. Có gân nữa mọi người. Là mình cân đúng là 8 gần 1 ký là sao? Dạ. Có dựng cho thêm dựng đấy chị. Ủa đậu hũ rồi rau rồi mì rồi mình tính sao anh? Đậu hũ là ăn kèm rồi. Kèm hết luôn. Kèm luôn, không Dạ. có tính tiền. Đó, anh có tàu hũ ki nữa. Dạ. Phần lẩu mình có tàu hũ ki nữa, Dạ. không tính tiền luôn. Dạ. Dạ. Rau cũng là ăn kèm hết luôn. Đúng rồi, ăn kèm hết. Dạ.
Rau anh 3 loại. Mình sẽ mì là Mì là 3 dắt. Dạ 3 dắt. Một phần 3 dắt mì. Rồi, cảm ơn anh. Chắc cái đuôi này chấn động nguyên cái xe luôn. Nguyên trái tim to luôn. Để tiền. Dạ. Cái này mình dùng toàn là đồ tươi hết. Dạ. Không có Anh bán gì chủ nhật hay lễ gì có nghỉ không anh? không em. Dạ. Bán nguyên từng. Dạ. Lưỡi này, sắc lưỡi. Dạ. Đậu đuôi bò 180 là mình cân lên khoảng bao nhiêu anh? 180 đuôi rồi. Dạ đúng rồi. Định lượng là anh khoảng là 7 lạng. 7 lạng. Dạ, chỉ là đuôi thôi. Rồi đuôi. Dạ. Đây là đang cắt lưỡi. Nhưng mà em muốn ăn cái đuôi bò 180 mà mua thêm một vài thành phần nữa thì vẫn được. Vẫn bán được. Dạ. Bán cách thích ăn thêm cái gì mình bán cái đó. Dạ. Đây là lá sách đen. Dạ. Lá sách đen này là không có tẩy. Dạ. Người ta muốn ăn là không tẩy đâu bán. Không tẩy nó vẫn còn đen luôn. Này làm kỹ, rất là kỹ rồi. Dạ. Dạ. Bây giờ thì mình sẽ kêu một cái lẩu đuôi bò. 180. Dạ, đem về nhà. Đuôi bò là thấp nhất là 180 rồi. Đúng rồi. Dạ. Về giá đuôi bò nó hơi cao. Dạ. Đuôi bò ăn rất là ngon. Dạ. Chỉ toàn đuôi bò thôi. Đúng là lẩu đuôi bò. Dạ, 7 lạng. Đúng chính xác nha. Dạ. Ừ. Vậy là 180 kèm theo nước lẩu. Đúng chính xác. Dạ. Kèm theo đu đủ nè, Dạ. bánh mì nè, Dạ. đu ngon nè. Dạ. Đậu phộng Có nè. đậu phộng nữa. Ừ. Hơi lạnh thêm. Dạ. Xíu. Phèo. Lát đậu hũ nữa. Phèo mọi người ạ. Dạ. Mới luộc ra luôn. Đúng. Rồi. Đậu đuôi bò. Em chung bịch nước đi em. Chuẩn bị vô nước. Nước lẩu mọi người ạ. Nước lẩu nếu mà khách ăn thêm mà xin thêm thì sao? Không, anh cho miễn phí luôn. Miễn phí luôn. Dạ. Khách nhu cầu ăn. Em ăn nước lẩu nhiều không? Dạ. Thơm quá một người nóng, thơm phức. Nước rất là nóng luôn. Rồi thấy hai cái túi nguyên liệu này. Alo. Cái khâu cột này mới nóng lắm rồi. Cái xe to mọi người đó,
Không biết như thế nào, tí cho mình ăn thử coi chất lượng nó ra sao. Ồ, có ship tận nhà luôn, có số điện thoại thì các bạn thắc mắc thì cứ gọi cho anh, có hai cái nồi nước lèo rất là to ở phía trong, mọi người có thể xem vào buổi sáng. Rồi sau khi mua về á là mình bài ra hết trên đây này. Hôm nay là mình chủ yếu mình ăn lẩu đuôi bò luôn, 180.000 cân ký, nãy mọi người xem lại nha. Đó, đây có củ, có đậu hũ nè, một cái tô như thế này. Ui, 180. Mình thích ăn cái đuôi. Đây là cái tô mọi người, cái tô thập cẩm. Đó, mình chỉ muốn ăn, nãy là mình tính ăn cái đuôi thôi mà anh chủ anh tặng thêm càng cái tô này nữa. Đó, nói chung cái lẩu hôm nay là anh mời mình qua mình chia sẻ. Đây là cái dĩa rau. Mọi người mua rau về thì rửa lại cho an tâm hơn. Mình về mình rửa lại cho nó an tâm hơn. Đó, đậu hũ ki, 3 dắt mì. Ui. Rồi giờ mình cho vào đi. Ồ, người thấy cái này hấp dẫn chưa? Nè mình để nó hấp vậy được luôn nè. Rồi này nhiên của sinh hao mọi người. Rồi mình sẽ cho cái này vào cho nó nóng. Rồi mình cho vào luôn. Rất là nóng á. Tại nãy nước về nó ngồi mình để mình mới bật điện lên á. Đó người thấy. Cái nồi này là 3 lít mọi người. Thấy chưa? Mà bỏ cái đuôi không á là như vậy nè, 180.000. Thì các bạn thấy như thế nào thì để lại phần bên dưới. Còn chất lượng mình thử nữa. Đó, có đuôi. Giờ bật điện lên nha. Cái nồi này nhanh sôi lắm, bật lên tí là sôi. Mình cho thêm cái này nữa vào đi. Thập cẩm luôn á. Đó, trước mắt đây này là 180.000 nha. Còn đây là thập cẩm thêm thôi. Ô phọc. Còn cái nồi lẩu thập cẩm là chỉ có 150 thôi. Tại mua đem về mà. Để dặn nhiệt độ cao lên. Đó. Sau khoảng gần 5 phút bắt đầu nó sôi rồi mình sẽ lấy gỡ ra. Chuẩn bị nha. Nóng lắm. Đó, cái luôn. Thấy chưa? Thì mình thử cái nước trước đi. Quan trọng với cái nước lẩu. Cái lẩu này á, là khoảng tầm mình nghĩ trên 5 người ăn á. Tại mình có thêm thập cẩm nữa, đuôi bò còn thêm thập cẩm. Quan trọng thử nước lẩu mọi người, thơm lắm luôn á. Để mình thử miếng nước coi như thế nào. Thơm mùi bò. Theo cay mọi người, nhưng mà sao mình thấy nó hơi nhạt một xíu. Theo khẩu vị của mình thì nó hơi nhạt. Tại vì nếu mà mọi người mua đem về nhà thì mình có thể nêm vô con nồi lẩu. Nếu mà anh chị các bạn mình thích ăn đậm đà cho mình một tí, mình phải nêm thêm, nó hơi nhạt. Cái đuôi, cái nạm. Đó, ăn vài miếng coi như thế nào. Đây là cái lưỡi nè mọi người. Đó. Tất cả những nguyên liệu mà có trên cái tủ á là có hết trong nồi này luôn. Chao với sa tế mọi người, trộn lên. Không bị lỏng, đậm đặc. Ok. Mình ăn cái lưỡi coi nó giòn không. Lưỡi bò. Giòn sần sực á. Giòn. Với cái hồi sáng mình có quay cái công đoạn mình bỏ khi mà chín xong mình bỏ vào cái thùng đá. Đó là cùng cái thực làm cho nó giòn, không bị thịt bò đen. Đây là lưỡi, ở đây là tim mọi người. Chao đậm đà mọi người. Cháo bài nước lẩu, chao đậm đà. Được nha, giòn, ngọt thịt. Rồi, chủ yếu là mua lẩu đuôi bò mà không ăn cái đuôi á thì cũng được. Bây giờ mình sẽ ăn cái đuôi bò. Ở ngoài đuôi bò thì nó có cái da thịt đó.
trắng mọi người. Cái da ở ngoài giòn sần sực á, mê thịt nè, thịt như thế này. Miếng phèo à, dài quá, miếng phèo rất là dài luôn á. Cắn lắm luôn mới đứt mọi người. Rồi bây giờ chắc mình phải kêu vợ mình nêm nếm cái nồi này thêm cho nó đậm đà, xong rồi mình mới bỏ mì với ra mặt. Rồi vợ mình đang nêm nếm thêm cho nó đậm đà mọi người. Rồi sau khi nêm nếm xong mình sẽ cho dắt mì vào, nhiều lắm mọi người. Đó, đậu hũ kỳ vào, ăn tới đâu mình cho thêm tới đó thôi. Đậu hũ kỳ, cho một tí rau nữa. Rồi như đó thôi. Mình ăn hết thì mình sẽ cho thêm nước liềm. Anh chị các bạn mình có thể kêu ảnh cho thêm nha. Đó. Ui trời, chỉnh rồi đó. Giờ ăn mì thôi. Wow. Đậu hũ kỳ, rau, thêm tí nước. Thấy sôi đã chưa? Sôi hết nước luôn. Thì dặn lửa xuống. Đó. Cái đuôi nữa, lẩu đuôi bò. Rồi. Ngon. Nóng không? Và mình nêm nếm xong rồi, bây giờ đậm đà hơn là mọi người, vừa có vị luôn. Chấm với một tí chào rất là đáng thử luôn. Nóng bánh chạy xuống đây. Rồi, vậy là trong video buổi chiều ngày hôm nay mình cũng đã có mặt ở Tân Bình để chia sẻ với anh chị các bạn về quán lẩu bò. Thì sau một cái lần ăn đầu tiên thì mình cảm nhận là nước lèo nó hơi nhạt, phèo thì dai, hơi dai một tí. Còn những nguyên liệu còn lại thì nhiều, mọi người ăn có 4-5 người á, tất cả những là còn lại ok. Anh chị các bạn nào nếu có còn ăn ở đây thì để là phần bình luận bên dưới nha. Đó, mình thấy anh chủ quán thì dễ thương về tổng thể, và có phần lẩu bò ở này thì cũng rất là đáng thử mọi người. Còn bây giờ khi mấy ba bạn gặp lại, hẹn anh chị các bạn vào những video tiếp theo. Bye bye.